Chiến sự đỏ lửa chưa có dấu hiệu vãn hồi, Nga tiếp tục tung khí tài độc đáo đe dọa phòng tuyến Ukraine. Đáng chú ý, Moscow hô biến bom thường thành bom thông minh thay cho tên lửa hành trình đắt đỏ. Không kém cạnh, Ukraine tuyên bố tiêu diệt xe tăng Nga ở mặt trận ác liệt. Nga nêu thông điệp muốn kết thúc xung đột ở Ukraine càng sớm càng tốt. Trong khi đó, Moscow và phương Tây tiếp tục đối đầu gay gắt, máy bay quân sự Nga áp sát không phận NATO. Tại châu Á, Úc chỉ trích Trung Quốc quyết chủ động hơn trong mục tiêu ngăn xung đột. Trung Quốc nêu chìa khóa hòa bình cho eo biển Đài Loan, đó là gì? Tại châu Phi, đại sứ EU ở Sudan bị tấn công, quân đội mở rộng hoạt động chống lực lượng hỗ trợ nhanh. Ở diễn biến khác, sóng nhiệt càng quét khắp Ấn Độ, khiến 11 người thiệt mạng. Cháy rừng dữ dội ở biên giới Pháp-Tây Ban Nha. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đang đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những diễn biến mới nhất liên quan đến xung đột Đông Âu cùng nhiều tin tức đáng chú ý khác sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Nga đang chuyển đổi các loại bom đơn giản và trang bị cho chúng hệ thống dẫn đường để tạo ra một vật thay thế hiệu quả cho các tên lửa dẫn đường đắt đỏ. Theo trang tin Kyiv Independent, các loại bom thông thường dường như đang được Moscow chuyển đổi thành bom thông minh, sử dụng hệ thống mô đun lượng và dẫn đường UMPK. Chúng gây ra mối đe dọa đặc biệt nghiêm trọng cho Ukraine với các đòn đánh thảm khốc vào khu vực tiền tuyến. Đáng chú ý, hệ thống trên có thể được dùng để trang bị hệ thống dẫn đường vệ tinh đơn giản và đôi cánh cho bom trọng lực FAB-500M62 có từ thời Liên Xô mà Nga có sẵn. Hồi tháng 3, Nga đã sử dụng hiệu quả các loại bom cải tiến để oanh tạc các tuyến phòng thủ Avdiivka của Ukraine ở Donetsk. Theo truyền thông Nga, giá bộ bom này có thể vào khoảng 24.000 đô la Mỹ, rẻ hơn nhiều so với tên lửa và các loại khí tài khác. Để so sánh, một tên lửa hành trình Kepler mà Nga sử dụng rộng rãi gần đây có giá gần 6,5 triệu đô la Mỹ. Hệ thống này tương tự với bộ bom thông minh J-Damr mà Mỹ gửi cho Ukraine, trong đó bom không dẫn đường đã được chuyển đổi thành loại đạn dẫn đường chính xác. Mặc dù Nga không thừa nhận sản xuất bộ UMPK, nhưng Ukraine cho biết nếu nỗ lực trên được xác thực, chúng có thể là giải pháp thay thế cho tên lửa đạn đạo và tên lửa hành trình đắt đỏ vốn đang dần cạn kiệt của Nga. Theo ước tính của không quân Ukraine, các loại đạn chuyển đổi nói trên của Nga có tầm bắn hiệu quả lên đến hơn 50 km. Phía Kiev ước tính tiêm kích Sukhoi Su-34 và Sukhoi Su-35 của Nga mang theo hơn 20 bom dẫn đường đã tấn công dọc tiền tuyến từ độ cao lớn. Để đối phó với các cuộc oanh tạc của Nga, Ukraine cần sử dụng hệ thống phòng không như S-300. Tuy nhiên, tài liệu của Lầu Năm Góc bị rò rỉ gần đây cảnh báo nguồn S-300 của Ukraine đang dần hao hụt và có thể cạn kiệt vào tháng 5 tới. Ukraine đã kêu gọi các đồng minh phương Tây gửi tiêm kích để đối phó các cuộc tấn công của Nga, nhất là khi các máy bay MiG-29 và Sukhoi Su-27 của Kiev đã lỗi thời và không thể trang bị tên lửa không đối không tầm xa hiện đại. Phía Ukraine vừa đăng hình ảnh được cho là xe tăng Nga tiếp tục bị phá hủy ở thành trì Volodya. Theo Newsweek, Chuẩn tướng Ukraine Oleksandr Tarnovsky, người đứng đầu nhóm tác chiến và chiến lược Tavria, đã đăng hình ảnh trên Telegram cho thấy các phương tiện bị tàn phá ở gần thành phố Volodya, nơi chứng kiến nhiều cuộc giao tranh vô cùng ác liệt. Phía Ukraine chú thích rằng đây là những xe tăng và xe bọc thép chở quân của Nga đã bị phục kích, phá hủy. Trung tướng Tarnovsky cho biết lực lượng Ukraine vẫn đang giữ vững vị trí xung quanh thành phố Volodya và ngăn chặn Nga tiến về phía thành phố Avdiivka đang bị bao vây. Pháo binh của chúng tôi đã hoạt động tốt, mỗi người lính trong chiến hào hôm nay đều thực hiện nhiệm vụ ở mức cao nhất, vị chỉ huy viết thêm trên ứng dụng Telegram. Bộ Quốc phòng Nga chưa bình luận về hình ảnh được quân đội Ukraine đăng ngày 15 tháng 4. Thành phố khai thác mỏ Volodya của Ukraine đã chứng kiến các cuộc đụng độ dữ dội vào đầu năm nay. Nga tiến công suốt 3 tuần nhưng không kiểm soát được thành phố. Tờ New York Times đưa tin, quân đội Nga đã mất ít nhất 130 xe tăng và xe bọc thép chở quân trong cuộc tấn công này. Moscow không cập nhật tổn thất ở Volodya.
Ông Daniel Davis, trung tá quân đội Mỹ về hưu, nói với tạp chí Newsweek rằng những tổn thất của Nga ở Volodya đã thể hiện Moscow mắc lỗi chiến thuật. Đồng quan điểm, chuyên gia Mark Kensen từ Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế CSIS chia sẻ với Newsweek, các lực lượng Nga vẫn chưa phối hợp tốt về mặt chiến thuật khi tấn công vào các pháo đài Ukraine, dẫn đến tổn thất ở Volodya. Trong một diễn biến khác, lực lượng Nga ngày 16 tháng 4 cho biết đã đánh chặn nhiều tên lửa và bắn hạ một số máy bay không người lái UAV của Ukraine. Theo báo cáo của Bộ Quốc phòng Nga, các binh sĩ đã tiếp tục các hoạt động quân sự trên nhiều hướng, bao gồm Kupiansk, Liman, Donetsk, Zaporizhia và Kherson, khiến địch chịu tổn thất nặng nề. Giữa lúc chiến địa sụp sôi, Nga bất ngờ phát tín hiệu muốn sớm chấm dứt xung đột. TASS cho biết trong cuộc họp báo hôm 17 tháng 4, trong buổi hội đàm với người đồng cấp Brazil Mauro Vieira, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã nhấn mạnh Điện Kremlin muốn xung đột ở Ukraine kết thúc càng sớm càng tốt. Ông Lavrov cũng bày tỏ lòng biết ơn vì Brazil hiểu được lý do Nga phát động chiến dịch quân sự ở nước láng giềng, đồng thời góp phần tìm giải pháp hòa bình cho xung đột. Vị Ngoại trưởng nói, các cuộc đối thoại kết thúc xung đột phải được giải quyết trên cơ sở thỏa thuận dài hạn, trên hết là dựa trên nguyên tắc của chủ nghĩa đa phương, quan tâm đến lợi ích an ninh của tất cả quốc gia, không có ngoại lệ. Đó là nguyên tắc an ninh không thể chia cắt. Ông Lavrov nhấn mạnh, Moscow đã nhiều lần giải thích về diễn biến ở Ukraine và mục tiêu mà Nga theo đuổi. Trong đó, Điện Kremlin chủ yếu muốn đảm bảo không có mối đe dọa nào đối với an ninh quân sự của Nga hiện diện trên đất Ukraine, nhất là khi phương Tây đã theo đuổi kế hoạch đe dọa an toàn của Moscow trong nhiều năm. Mục tiêu tiếp theo hiển nhiên là bảo vệ cuộc sống và các quyền hợp pháp của người dân nói tiếng Nga ở miền Đông và Nam Ukraine. Họ đã bị áp bức trong nhiều năm. Ukraine đã tuyên bố chỉ đối thoại nối lại hòa bình khi Nga rút toàn bộ quân khỏi lãnh thổ của Kiev, bao gồm bán đảo Crimea đã bị Điện Kremlin đơn phương sáp nhập vào năm 2014. Quan hệ Đông Tây tiếp tục căng thẳng. Sky News hôm 18 tháng 4 đưa tin các tiêm kích đa nhiệm Typhoon của không quân Anh RAF đã chặn 2 máy bay chiến đấu và một trinh sát cơ của Nga áp sát không phận NATO trên biển Baltic. Cụ thể, trong một nhiệm vụ chung với không quân Đức, các phi công của RAF đã đánh chặn 3 máy bay Nga trên vịnh Phần Lan. RAF cho biết, một máy bay phản lực trong số đó được xác định là trinh sát cơ bay từ đất liền Nga đến vùng lãnh thổ phía Tây, Kaliningrad của Moscow ở gần Ba Lan. Nó sẽ hội ngộ với 2 chiến đấu cơ ở căn cứ Kaliningrad, sau đó cùng di chuyển về hướng Nam qua khu vực phía Tây Bắc vùng cho phép bay của Estonia. Không quân Anh cùng các tiêm kích Typhoon đã hộ tống chiếc máy bay qua khu vực gần NATO trước khi bàn giao cho lực lượng không quân Thụy Điển. Chúng tôi thường xuyên phát hiện máy bay quân sự Nga di chuyển qua biển Baltic và đánh chặn chúng. Nhiệm vụ này có vai trò quan trọng, góp phần củng cố cam kết của NATO trong nỗ lực bảo vệ không phận chung của Liên minh, một phi công của RAF cho biết. Các lực lượng không quân của Anh và Đức đang phối hợp với nhau trong chiến dịch bảo vệ sườn phía đông NATO. Về phía Nga, hôm 17 tháng 4, hãng tin TASS cho biết quân đội nước này đã tổ chức một cuộc tập trận lớn với sự tham gia của 10 tàu hải quân từ hạm đội Baltic và hơn 1.500 nhân viên từ căn cứ hải quân Basting ở vùng Kaliningrad thuộc vùng viễn Tây của Nga. Thông tin được văn phòng báo chí của hạm đội công bố cùng ngày cho biết. Cuộc tập trận lần này được tổ chức theo kế hoạch định kỳ nhằm kiểm tra lực lượng sau thời gian huấn luyện mùa đông, bao gồm tại các trung tâm chỉ huy quân sự của căn cứ hải quân Basting cùng một số lực lượng hải quân và đơn vị chuyên biệt của hạm đội. Theo các khoa mục được giao năm nay, tại vùng biển Baltic, các thủy thủ đoàn của tàu hộ tống và tàu tên lửa, tàu tác chiến chống ngầm cỡ nhỏ, tàu quét mìn ven biển và bến cảng sẽ thực hiện một loạt các nhiệm vụ, bao gồm rà phá bom mìn, thủy lôi nhằm hỗ trợ quá trình triển khai lực lượng và tấn công chống ngầm. Bên cạnh đó, các nhóm tác chiến hải quân sẽ thực hành các hoạt động phối hợp triển khai theo đội hình chiến đấu và các biện pháp đẩy lùi cuộc tấn công trên không của kẻ thù giả định, cũng như tác chiến trên biển bằng tên lửa và pháo hạm. Ngoài ra, lực lượng bảo vệ bờ biển cũng thực hiện các cuộc diễn tập tác chiến phòng thủ bằng các tổ hợp pháo, tên lửa phòng thủ ở bờ biển như Pol và Passion. Liên quan đến thỏa thuận ngũ cốc ở Biển Đen, hôm 17 tháng 4, Điện Kremlin cho biết triển vọng nối lại thỏa thuận cho phép Ukraine vận chuyển nông sản xuất khẩu từ các cảng ở Biển Đen qua Thổ Nhĩ Kỳ không mấy sáng sủa, Reuters đưa tin cùng ngày. Trong khi đó, Ukraine cũng nhận định sáng kiến ngũ cốc ở Biển Đen có nguy cơ đổ vỡ khi Nga tiếp tục ngăn cản việc kiểm tra các tàu ra vào vùng biển Thổ Nhĩ Kỳ theo thỏa thuận. Được biết, thỏa thuận ngũ cốc do Thổ Nhĩ Kỳ và Liên Hợp Quốc làm trung gian cho phép xuất khẩu ngũ cốc của Ukraine an toàn từ một số cảng ở Biển Đen giữa lúc chiến sự tiếp diễn. Đây là nỗ lực giải quyết cuộc khủng hoảng lương thực toàn cầu mà các quan chức Liên Hợp Quốc cho biết đã trở nên tồi tệ hơn do cuộc chiến đẫm máu nhất ở châu Âu kể từ Thế chiến II.
Chuyển sang tin tức liên quan đến châu Á, Ngoại trưởng Úc Penny Wong đã có bài phát biểu quan trọng đầu tiên trong năm nay giữa lúc Canberra đứng trước bước ngoặt lớn trong nỗ lực cải thiện quan hệ bất ổn với Trung Quốc. Nữ Bộ trưởng nói rằng Úc và khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương đã đối mặt với tình hình chưa từng có. Sky News hôm 17 tháng 4 đưa tin, phát biểu tại Câu lạc bộ Báo chí Quốc gia lần đầu tiên kể từ khi Đảng Lao động chiến thắng trong cuộc tổng tuyển cử 2022, Ngoại trưởng Wong tiếp tục cảnh báo về tác động từ các cuộc cạnh tranh chiến lược không kiểm soát. Bà nói rằng Úc và khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương đã đối mặt với tình hình chưa từng có, đòi hỏi chính quyền phải có khả năng quản lý các mục tiêu và quan hệ hợp tác với các nước. Nhắc đến Trung Quốc, Ngoại trưởng Wong đánh giá Bắc Kinh tiếp tục hiện đại hóa quân đội của mình với quy mô và tốc độ chưa từng thấy trong gần một thế kỷ. Trong khi đó, họ cũng không minh bạch mục tiêu chiến lược của mình. Những bất đồng và rủi ro từ tính toán sai lầm sẽ dẫn đến các tình huống đối đầu căng thẳng nhất trong những thập kỷ gần đây. Theo Sky News, giữa lúc căng thẳng chiến lược gia tăng, Úc vẫn tái khẳng định cam kết trong các liên minh với Mỹ, trong khi Trung Quốc tiếp tục tăng cường các hoạt động phô trương cơ bắp ở eo biển Đài Loan và Biển Đông. Ngoại trưởng Wong nhấn mạnh, vai trò của Úc trong khu vực không chỉ đơn thuần là cạnh tranh sức ảnh hưởng. Bà nói, nhìn nhận tương lai của khu vực qua lăng kính cạnh tranh quyền lực có thể đồng nghĩa với việc cho phép lợi ích và quyền của một quốc gia không được chú trọng hoặc thậm chí bị xóa bỏ. Trong khi đó, Úc muốn định hình một khu vực phản ánh lợi ích của các quốc gia, từ đó duy trì hòa bình, ngăn chặn xung đột. Cần chú ý, lợi ích của các quốc gia trong khu vực phải đạt được dựa trên nguyên tắc các nước lớn không có quyền quyết định số phận của nước nhỏ. Nữ Ngoại trưởng nói thêm, các quốc gia trong khu vực đầy tranh chấp như Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương cần phải tập trung vào duy trì các lợi ích của mình. Theo đó, chúng ta có thể tồn tại dựa trên pháp luật và giá trị mà người dân ủng hộ, tự do theo đuổi sự thịnh vượng, đưa ra lựa chọn của mình và không bị bên ngoài can thiệp. Được biết, Úc và Trung Quốc đã đạt bước tiến lớn trong việc giải quyết các biện pháp trừng phạt thương mại trị giá 20 tỷ đô la Mỹ khi chính phủ hai nước đồng ý nối lại đàm phán để giải quyết bất đồng trong vấn đề lúa mạch. Trung Quốc đã tức giận với việc Úc cùng Anh, Mỹ tham gia Hiệp ước An ninh ba bên, trong đó Canberra sẽ được hỗ trợ trang bị hạm đội tàu ngầm hạt nhân. Bắc Kinh cho rằng nỗ lực trên gây bất ổn an ninh khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Nói về vấn đề đảo Đài Loan, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân nhấn mạnh các hành động đi chệch khỏi nguyên tắc một Trung Quốc bằng cách dung túng và ủng hộ hoạt động ly khai đòi độc lập cho hòn đảo sẽ đe dọa hòa bình và ổn định trên eo biển Đài Loan, Reuters hôm 17 tháng 4 đưa tin. Thông điệp trên được đưa ra sau khi các ngoại trưởng G7 tuyên bố phản đối việc Trung Quốc nỗ lực đơn phương thay đổi hiện trạng eo biển Đài Loan bằng vũ lực và nhấn mạnh tầm quan trọng của hòa bình và ổn định trong khu vực. Phát ngôn viên Uông Văn Bân tái khẳng định vấn đề Đài Loan là công việc nội bộ của Trung Quốc và các nước khác không có quyền can thiệp. Chỉ có một Trung Quốc trên thế giới, Đài Loan là một phần lãnh thổ không thể tách rời của Trung Quốc. Chính phủ Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa là chính phủ hợp pháp duy nhất đại diện cho toàn bộ Trung Quốc. Đây là ý nghĩa cốt lõi của nguyên tắc một Trung Quốc và là chìa khóa cho hòa bình và ổn định ở eo biển Đài Loan. Các nước liên quan phải nhận ra rằng vấn đề Đài Loan là công việc nội bộ của Trung Quốc, không nước nào có quyền can thiệp, người phát ngôn nói. Ông Uông tiếp tục khẳng định hiện trạng thực sự trên eo biển Đài Loan là đôi bờ eo biển đều thuộc về Trung Quốc. Người phát ngôn cho rằng căng thẳng ở eo biển Đài Loan bắt nguồn từ việc các lực lượng ly khai trên hòn đảo đòi độc lập dưới sự hỗ trợ của các thế lực bên ngoài. Ngoại trưởng Đức Annalena Baerbock hôm 17 tháng 4 nói rằng Trung Quốc đang ngày càng nỗ lực đánh đổi các quy tắc quốc tế để theo đuổi quy tắc của riêng mình. Chia sẻ bên lề cuộc họp G7 ở Nhật Bản, bà Baerbock nói, nhiều đối tác của chúng tôi trong khu vực ngày càng cảm thấy rằng Trung Quốc muốn đánh đổi các quy tắc quốc tế với những ràng buộc chung hiện có bằng quy tắc của riêng mình. Bắc Kinh đang vờ như không có quy tắc nào tồn tại dù họ đã phê chuẩn các hiệp ước. Nữ Ngoại trưởng nói thêm, đoàn kết là sức mạnh, các đối tác có thể tin tưởng vào chúng tôi trong nỗ lực giữ gìn khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và rộng mở, nơi sẽ quyết định trật tự quốc tế trong thế kỷ 21. Được biết, tuần trước Ngoại trưởng Đức đã hội đàm với người đồng cấp Trung Quốc tại Bắc Kinh. Trung Quốc đã nhiều lần chỉ trích Mỹ và đồng minh mới là bên gieo rắc căng thẳng trong khu vực, không ngừng ra sức kiềm hãm sự phát triển của Bắc Kinh. Ở diễn biến khác, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un mới đây nhấn mạnh tầm quan trọng của kế hoạch cải thiện đời sống cho người dân, một việc bị ảnh hưởng do Covid-19 và các yếu tố khác. Tờ Rodong Sinmun của đảng cầm quyền lao động Triều Tiên ngày 17 tháng 4 đưa tin, lãnh đạo Kim Jong-un trong sự kiện vào Chủ nhật 16 tháng 4 đã khẳng định mong muốn đem lại cho người dân cuộc sống văn minh hiện đại hơn. Sự kiện mà ông Kim tham dự được tổ chức để đánh dấu hoàn thành xây dựng 10.000 ngôi nhà hiện đại giữa trung tâm thủ đô Bình Nhưỡng. Tờ báo của chính phủ Triều Tiên cho biết, dự án xây dựng bao gồm các công trình công cộng và chung cư cao tầng, đủ sức chứa 10.000 gia đình. Việc xây dựng bắt đầu vào tháng 2 năm ngoái.
Tờ báo cũng đăng những bức ảnh cho thấy ông Kim tham gia lễ cắt băng khánh thành trong khi đường phố chật kín người và pháo hoa đã thắp sáng bầu trời đêm. Tờ báo cho biết thêm nhà lãnh đạo Kim Jong-un đã nói về mong muốn phát triển Bình Nhưỡng thành một thành phố quốc tế tráng lệ. Việc xây dựng nhà ở hiện đại ở thủ đô Bình Nhưỡng là một phần trong kế hoạch được ấp ủ từ lâu của nhà lãnh đạo nhằm mang lại cho người dân điều kiện sống văn minh và ổn định hơn, Rodan Simon viết. Giao tranh tại quốc gia Bắc Phi Sudan tiếp tục căng thẳng khi quân đội nước này tuyên bố mở rộng các hoạt động chống lại lực lượng hỗ trợ nhanh RSF và kêu gọi người dân đề phòng nguy hiểm. Theo TASS, đại diện quân đội Sudan hôm 17 tháng 4 đã tuyên bố, chúng tôi đã mở rộng quy mô hoạt động đối phó với RSF và yêu cầu người dân cẩn thận. Cùng ngày, Cao ủy đối ngoại EU Josep Borrell cho biết, đại sứ Liên minh châu Âu tại Sudan đã bị tấn công tại nơi cư trú. Vài giờ trước, đại sứ EU tại Sudan đã bị hành hung tại chính nơi ở của ông ấy. Ông Borrell viết trên tài khoản Twitter của mình. Ông nhấn mạnh, hành động trên vi phạm trắng trợn công ước viên về ngoại giao. Chính quyền Sudan phải đảm bảo an ninh cho các nhân viên ngoại giao và cơ sở ngoại giao. Đây là nghĩa vụ của họ, được quy định trong luật pháp quốc tế. Căng thẳng ở Sudan đã leo thang do những bất đồng giữa lãnh đạo quân đội Abdel Fattah al-Burhan và chỉ huy lực lượng hỗ trợ nhanh Mohamed Hamdan Dagalo. Diễn biến trên ngăn cản Sudan tái lập chính quyền dân sự, theo sự ủng hộ của cộng đồng quốc tế. Vào hôm 15 tháng 4, đụng độ đã nổ ra gần một căn cứ quân sự ở thành phố Miroua và Khartoum. Theo dữ liệu mới nhất từ Ủy ban Bác sĩ Sudan, hơn 100 thường dân đã thiệt mạng do giao tranh, trong khi Tổ chức Y tế Thế giới báo cáo hơn 1.000 nạn nhân. Hôm 17 tháng 4, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã lên án mạnh mẽ tình trạng giao tranh và bạo lực ở Sudan, đồng thời kêu gọi các bên tham gia ngay lập tức chấm dứt tình trạng căng thẳng, khôi phục an ninh trật tự và bắt đầu quá trình đối thoại để giải quyết cuộc khủng hoảng. Tôi kêu gọi tất cả các bên liên quan chấm dứt tình trạng giao tranh, hướng đến hòa bình, khôi phục trật tự và quay trở lại con đường đàm phán. Tình hình nhân đạo ở Sudan vốn đã nghiêm trọng, giờ lại càng trở nên thảm khốc, vị Tổng thư ký cho biết. Liên quan đến vấn đề này, Đại sứ Anh tại Liên Hợp Quốc Barbara Woodward nói với các phóng viên rằng Hội đồng Bảo an có kế hoạch tổ chức phiên họp kín để nắm bắt tình hình ở Sudan và đưa ra các giải pháp tiếp theo. Bà Woodward cho biết, chúng tôi rất thất vọng vì sau nhiều tháng đàm phán với một số tiến bộ, bạo lực đã nổ ra không chỉ ở Khartoum, Darfur mà ở khắp cả Sudan. Điều đáng tiếc nhất là hơn 100 thường dân vô tội đã thiệt mạng. Ở diễn biến khác, hôm 17 tháng 4, hãng tin Reuters cho biết, Iran đã chính thức mời quốc vương Ả Rập Xê Út tới thăm nước này. Thông tin được người phát ngôn Bộ Ngoại giao Iran cho biết cùng ngày. Đây là dấu hiệu tích cực cho quan hệ hai nước và Trung Đông khi hai đối thủ truyền kiếp trong khu vực đồng ý chấm dứt nhiều năm thù địch nhờ một thỏa thuận do Trung Quốc làm trung gian hồi tháng 3. Trước đó, căng thẳng giữa hai nước đã kéo dài suốt nhiều năm và châm ngòi hàng loạt cuộc xung đột ủy nhiệm trên khắp Trung Đông, nơi Tehran và Riyadh ủng hộ các phe đối lập từ Yemen đến Syria. Sau một thời gian đóng băng quan hệ, Iran, quốc gia do người Hồi giáo Shiite chiếm đa số, và Ả Rập Xê Út, nơi người Sunni chiếm đa số, đã đạt được thỏa thuận bình thường hóa quan hệ ngoại giao sau 7 năm căng thẳng. Tổng thống Iran Ebrahim Raisi đã gửi lời mời tới quốc vương Ả Rập Xê Út để đáp lại lời mời mà Riyadh dành cho ông ấy. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Iran Nasser Khani cho biết. Chuyển sang tin tức liên quan đến biến đổi khí hậu, Reuters ghi nhận hôm 17 tháng 4, các cư dân ở một số thành phố của Ấn Độ đã phải vật lộn thử nhiều cách khác nhau để giữ mát trong đợt nắng nóng khủng khiếp năm nay. Trước đó đã có ít nhất 11 người thiệt mạng do say nắng sau khi tham gia một sự kiện ngoài trời gần Mumbai. Trước tình hình nắng nóng phức tạp, một quan chức tại Trung tâm Khí tượng đã khuyến cáo người dân nên ở trong nhà, tránh di chuyển nhiều ngoài trời. Trong khi đó, các hoạt động kinh doanh tại các quầy bán nước trái cây giải khát ở thành phố Kolkata và Chandigarh rất tất bật khi nhu cầu tăng cao. Nhiệt độ đã tăng vọt ở một số vùng của Ấn Độ, gây ra cảnh báo sóng nhiệt hàng loạt. Nhiệt độ ban ngày ở mức 40 độ C đã được ghi nhận trong vài ngày liên tiếp. Được biết, vào chiều ngày 16 tháng 4, hàng trăm nghìn người đã tham dự một buổi lễ trao giải ngoài trời. Trong đó, Bộ trưởng Nội vụ Liên bang Amit Shah trao giải thưởng cho một nhà hoạt động xã hội nổi tiếng ở Maharashtra, ngoại ô thành phố tài chính Mumbai. Nắng nóng và nhiệt độ cao đã khiến ít nhất 50 người phải vào viện và 11 người tử vong do sốc nhiệt. Thông tin được thủ hiến của Maharashtra, Edna Singh chia sẻ với báo chí. Hôm 17 tháng 4, hãng tin Reuters cho biết,
Một vụ cháy rừng đã thiêu rụi gần 1.000 hecta ở khu vực biên giới Pháp-Tây Ban Nha từ ngày 16 đến ngày 17 tháng 4. Giới chức cho biết vụ cháy lần này là hậu quả của tình trạng hạn hán ở miền Nam châu Âu, làm dấy lên lo ngại giặc lửa sẽ tiếp tục hoành hành như mùa hè năm ngoái. Bộ trưởng Nội vụ Pháp Thierry Darmanin cho biết vụ cháy rừng đã được kiểm soát vào đầu ngày 17 tháng 4, dù chưa được dập tắt hoàn toàn. Ông cho biết thêm, một lính cứu hỏa đã bị thương khi làm nhiệm vụ. Trả lời báo chí, ông Darmanin cảnh báo nước Pháp cần chuẩn bị đối mặt với một mùa hè cực kỳ khó khăn và có thể phức tạp hơn năm 2022. Đám cháy rừng vừa qua được cho là bắt nguồn và sau đó lan rộng xung quanh các ngôi làng của Pháp trên bờ biển Địa Trung Hải. Khoảng 500 lính cứu hỏa đã được huy động để chữa cháy vào tối ngày 16 tháng 4. Nhờ nỗ lực của đội cứu hỏa mà chỉ có 4 ngôi nhà bị hư hại và không có người dân nào bị thương. Sau khi tình hình được kiểm soát, khoảng 300 cư dân đã được sơ tán trước đó, được phép trở về nhà vào tối cùng ngày. Ngọn lửa sau đó lan sang biên giới Tây Ban Nha, thiêu rụi hơn 500 hecta và khiến khoảng 50 người phải sơ tán. Cơ quan cứu hỏa Catalan cho biết, trong suốt những tháng mùa đông vừa qua, tình trạng khô hạn bất thường trên khắp các vùng phía Nam châu Âu đã làm giảm độ ẩm trong đất và khiến cho nhiều chuyên gia lo ngại tình trạng khẩn cấp trong năm 2022 tái diễn. Năm ngoái, 785.000 hecta đất rừng ở châu Âu đã bị tàn phá, cao hơn gấp đôi so với mức trung bình hàng năm trong 16 năm qua, theo báo cáo thống kê của Ủy ban châu Âu EC. Tin tức vừa rồi đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.